Chào mừng bạn đến với kênh Mẹ vào bếp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm món bánh mì pizza mini bằng chảo chống dính. Đây là một món ăn rất ngon và cũng rất tiện lợi vào buổi sáng. Nếu bạn yêu thích món ăn này, hãy cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu chuẩn bị gồm bánh mì, tương ớt, xúc xích, hành lá, cà chua, trứng. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ thái xúc xích thành từng lát mỏng. Tiếp theo hành lá chúng ta cũng thái nhỏ. Cà chua chúng ta sẽ thái hạt lựu. Tiếp theo chúng ta sẽ chuẩn bị một cái nồi để chiên xúc xích. Các nguyên liệu đã sẵn sàng, bây giờ chúng mình sẽ làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ cho lên bề mặt một lớp tương cà. Sau đó chúng ta sẽ dùng thìa để tán mỏng lớp tương cà này ra. Tiếp theo chúng ta sẽ cho cà chua thái hạt lựu lên. Tiếp theo nữa là hành lá. Và cuối cùng là xúc xích chúng ta sẽ xếp lên trên cùng. Chúng ta cũng có thể dùng trứng để chúng ta quét lên bề mặt của bánh mì lát. Trước tiên chúng ta sẽ đập một quả trứng vào bát này. Sau đó cho thêm vào đây một chút hành lá, rồi đánh tan. Sau đó thả một lát bánh mì vào trong chảo và quét toàn bộ phần trứng lên trên bề mặt. Sau đó chúng ta dùng đũa để lật mặt có trứng xuống dưới để rán chín và cho trứng vào mặt tiếp theo. Sau đó chúng ta lại lật mặt có trứng xuống dưới và cho mặt trứng chín lên trên. Và cho lên trên bề mặt hành lá, cà chua và xúc xích. Sau đó chúng ta đậy vung lại. Ở công đoạn này các bạn lưu ý, chúng ta sẽ vặn nhỏ lửa xuống mức nhỏ nhất để cho bánh không bị cháy và đế bánh vàng đều nhé. Sau 5 phút thì bánh đã được, bây giờ chúng mình sẽ trình bày ra đĩa nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ trang trí thêm một chút tương ớt và một chút mayonnaise. Vậy là chúng ta đã hoàn thành một bữa sáng rất đơn giản và tiết kiệm thời gian rồi. Các bạn nhớ làm cho gia đình của mình cùng thưởng thức nhé. Đặc biệt là các bé sẽ rất yêu thích món ăn này đấy. Nếu bạn yêu thích món ăn của mình, hãy cho mình một like và nhớ đừng quên nhấn nút đăng ký và chiếc chuông bên cạnh để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.